7 quốc gia bí mật giúp Đài Loan chế tàu ngầm chống Trung Quốc. Mỹ củng cố sức mạnh ở Úc và đảo Guam trước lo ngại về Trung Quốc. Quốc đảo nhỏ bé trở thành sàn đấu khốc liệt giữa Trung Quốc với Mỹ và Đài Loan. Tổng thống Biden yêu cầu các hãng dược cải tiến vaccine chống Omicron nếu cần thiết. Omicron xuất hiện, Nam Phi có thể tăng gấp 3 lần số ca nhiễm Covid-19. Mưa lớn và tuyết tan gây ngập úng miền Bắc Tây Ban Nha, xe cộ nổi lên bền. Cháy nhà xưởng, khói độc bao trùm một vùng thủ đô Chile. Khám phá bí ẩn kỳ này, lần đầu tiên trong lịch sử, robot sống đã có thể sinh sản. Suốt hơn 2 thập kỷ, Đài Loan cố gắng mua một hạm đội tàu ngầm thông thường hiện đại để phòng thủ trước nguy cơ Trung Quốc tấn công, nhưng nỗ lực này tưởng chừng như vô vọng. Mỹ, đồng minh quan trọng nhất của Đài Loan, lại sở hữu tàu ngầm hạt nhân và suốt hàng chục năm không chế tạo tàu ngầm chạy bằng diesel. Các nước khác lại tỏ ra e dè, không muốn chọc tức Bắc Kinh. Tuy nhiên, Trung Quốc dưới thời Chủ tịch Tập Cận Bình đã và đang tăng cường đe dọa vũ lực tới Đài Loan. Trước hoàn cảnh đó, hàng loạt tập đoàn công nghệ tàu ngầm với sự chấp thuận của các chính phủ đã tham gia vào chương trình bí mật đóng tàu ngầm ở Đài Loan. Được biết, Đài Bắc đã âm thầm có được công nghệ, các bộ phận thiết bị và đội ngũ nhân tài từ ít nhất 7 quốc gia khác nhau để xây dựng một hạm đội dưới đại dương đủ sức khiến quân Trung Quốc thiệt hại nặng nề nếu muốn sáp nhập bằng vũ lực, theo cuộc điều tra của Reuters cho biết. Mỹ, nước cung cấp vũ khí chính yếu cho Đài Loan, cũng là bên chuyển giao công nghệ tàu ngầm cốt lõi, bao gồm thành phần hệ thống tấn công và sonar. Trong khi đó, các công ty quốc phòng của Vương quốc Anh cũng hỗ trợ quan trọng. Đại tá về hưu Ayman Masgi thuộc hạm đội Hải quân Hoàng gia Anh là người chịu trách nhiệm chính giúp quy tụ các chuyên gia về tàu ngầm. Trong vòng 3 năm qua, nước Anh cũng thông qua nhiều giấy phép xuất khẩu các bộ phận, công nghệ và phần mềm tàu ngầm cho phía Đài Loan, theo thông tin có được từ Bộ Thương mại Quốc tế Anh. Đài Loan còn chiêu mộ được kỹ sư và cựu quan chức hải quân từ ít nhất 5 nước khác, bao gồm Úc, Hàn Quốc, Ấn Độ, Tây Ban Nha và Canada. Tại xưởng đóng tàu ở thành phố biển Cao Hùng, các chuyên gia đã cố vấn cho Hải quân Đài Loan và công ty đóng tàu CSBC có vốn của chính quyền hòn đảo. Đài Loan đã tìm kiếm khắp thế giới để có được các chuyên gia về tàu ngầm, theo Robert Hammond Chambers, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Mỹ Đài, nói với Reuters. Đó là những mảnh ghép. Ông nói, Đài Loan phải lặn lội tìm kiếm ở thị trường quốc tế để có công nghệ và thiết bị tàu ngầm mà không thể sản xuất nội địa. Dự án tàu ngầm Đài Loan bắt đầu năm 2017, có tên chính thức là chương trình tàu ngầm phòng thủ nội địa. Tập đoàn CSBC bắt đầu chế tạo vào năm ngoái và dự kiến sẽ giao 8 chiếc tàu đầu tiên vào năm 2025, giá trị của dự án vào khoảng 16 tỷ đô la. Trong bản đánh giá vị thế quân sự hiện nay, Lầu Năm Góc vào hôm thứ Hai nhấn mạnh, Mỹ phải làm việc chặt chẽ với các đồng minh và đối tác để củng cố sức phòng thủ chống lại cuộc chiến tiềm tàng với Trung Quốc và mối hiểm họa từ Triều Tiên. Một quan chức cấp cao Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết, trọng tâm hiện giờ là khu vực châu Á-Thái Bình Dương, trong bối cảnh Trung Quốc trỗi dậy mạnh mẽ về quân sự và có thái độ quyết liệt. Theo Reuters, bản đánh giá vị thế quân sự Mỹ trên toàn cầu đầu tiên được công bố dưới thời Tổng thống Joe Biden không dẫn đến sự thay đổi lớn về triển khai binh sĩ Mỹ trên thế giới. Tuy nhiên, Mỹ sẽ chuyển thêm các máy bay ném bom và tiêm kích, luân chuyển đến các căn cứ ở Úc, Washington cùng phối hợp huấn luyện lục quân và tăng cường hợp tác hậu cần với Canberra. Đồng thời, Mỹ dự kiến cải thiện hàng loạt cơ sở hạ tầng trên đảo Guam và ở Úc trong những năm tới, bao gồm căn cứ không quân và kho chứa nhiên liệu, vũ khí đạn dược. Ngoài ra, Mỹ cũng sẽ duy trì thường trực một phi đội trực thăng tấn công và một sư đoàn pháo binh ở Hàn Quốc như đã thông báo vào đầu năm nay. Mỹ có hơn 170.000 binh sĩ đồn trú ở nước ngoài, bao gồm ở Nhật Bản và Hàn Quốc. Báo cáo về vị thế quân sự Mỹ vừa được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang ở eo biển Đài Loan. Đây được xem là vấn đề nóng nhất trong mối quan hệ Mỹ-Trung. Đang có nhiều lo ngại rằng hai siêu cường thế giới có thể bùng nổ giao tranh ở eo biển vì lý do chính trị. Nếu điều đó xảy ra, Nhật Bản cũng gặp nguy hiểm trực tiếp vì cách Đài Loan không xa. Hơn nữa, nước này còn là đồng minh thân cận của Washington và có khoảng 50.000 lính Mỹ đóng quân. George Seda, nhạc sĩ 31 tuổi sống ở thủ đô Honiara của quốc đảo Solomon, mô tả những ngày qua giống như địa ngục do các vụ biểu tình bạo lực. Khắp nơi chìm trong nỗi sợ và đói khát, trích lời Seda cho biết.
nhắc tới cuộc hỗn loạn bắt đầu từ thứ Tư tuần trước khi dòng người xâm chiếm tòa nhà Quốc hội, đốt phá nơi này và các cửa hàng lân cận. Hậu quả khiến 3 người tử vong, nhiều người bị bắt giữ. Chính phủ Solomon đã ban bố tình trạng khẩn cấp 36 giờ ở thủ đô và kêu gọi các nước láng giềng giúp đỡ. Do đó, Úc và Papua New Guinea đã gửi 150 người thuộc lực lượng gìn giữ hòa bình đến dập tắt mùi lửa hỗn loạn ở quốc đảo 800.000 dân giữa Thái Bình Dương. Những vụ việc tàn khốc nhất xảy ra ở phố người Hoa. Ông Trương, một chủ tiệm rượu và tạp hóa ở khu phố cho biết tình hình vẫn vô cùng khó đoán. Nhiều cửa tiệm của người Hoa đã bị đốt phá, hôi của. Tất cả chúng tôi đều sợ hãi, trích lời ông Trương nói. Và cho biết thêm, Đại sứ quán Trung Quốc đã cung cấp chỗ lánh nạn tạm thời cho các công dân nước này bị mất nhà cửa hoặc bị đe dọa. Theo SCMP, nguyên nhân của làn sóng bạo lực bắt nguồn từ sự tức giận âm ỉ của người dân Solomon, đặc biệt là tại tỉnh Malaita, trong bối cảnh Trung Quốc tăng cường sức mạnh tại quốc đảo nhỏ bé này. Mâu thuẫn bắt đầu leo thang từ năm 2019, khi chính phủ Solomon cắt đứt hợp tác với Đài Loan để thiết lập quan hệ chính thức với Trung Quốc. Sau vụ việc mới đây, nhiều ý kiến cho rằng Đài Bắc và Washington, những bên vốn ủng hộ tỉnh Malaita, đã kích động làn sóng biểu tình. Tuy nhiên, các nhà phân tích chỉ ra các nguyên nhân quan trọng còn phải kể tới sự tức giận của người dân đối với bộ máy tham nhũng, tài nguyên thiên nhiên bị nước ngoài khai thác quá mức và cả nguyên nhân khủng hoảng đại dịch Covid-19. Alan Tidwell, chuyên gia về khu vực Thái Bình Dương tại Đại học Georgetown nhận định, việc đổ lỗi cuộc biểu tình gần đây cho tâm lý ác cảm với Trung Quốc chỉ là một lý do thuận tiện. Theo ông Tidwell, nguyên nhân thực sự là do sự bất mãn của người dân, sự phân chia quyền lực chính trị không công bằng, bộ máy lãnh đạo yếu kém. Tuy vậy, nỗ lực của Trung Quốc để tăng sức mạnh ảnh hưởng đối với kinh tế và chính trị Solomon trong những năm gần đây cũng là nguyên nhân tích tụ lòng căm phẫn và dẫn đến cuộc đốt phá tràn lan. Việc Washington và Đài Bắc đổ tiền ủng hộ cho tỉnh Malaita cũng là các yếu tố không thể bỏ qua trong bức tranh toàn cảnh đầy ngổn ngang và hỗn loạn của quốc đảo Solomon. Tổng thống Joe Biden hôm 29 tháng 11 trấn an người Mỹ rằng chính phủ đang làm việc với các hãng dược để cải tiến vaccine chống lại biến chủng mới Omicron nếu cần thiết. Biến chủng này dấy lên lo ngại nhưng không thể là nguyên nhân của sự hoảng loạn, trích lời ông Biden phát biểu tại Nhà Trắng ngày hôm qua. Ông nói thêm, sớm muộn gì chúng ta cũng sẽ ghi nhận ca mắc biến chủng mới ở Mỹ. Tổng thống cho biết, Nhà Trắng đang lên kế hoạch dự phòng với các hãng dược Pfizer, Moderna và Johnson & Johnson, sẵn sàng ứng phó với chủng Omicron nếu tình hình diễn biến phức tạp. Ông Biden nhấn mạnh, chúng ta sẽ chiến đấu với Covid trong mùa đông này, sẽ không có phong tỏa hay đóng cửa kinh tế, thay vào đó là đẩy mạnh tiêm chủng, tiêm liều bổ sung, tăng xét nghiệm và hơn thế nữa. Tổng thống hối thúc người Mỹ chích vaccine Covid-19 và tiêm liều bổ sung nếu đủ điều kiện. Ông Biden lặp lại nhận định của Cố vấn Y tế Nhà Trắng Anthony Fauci rằng các loại vaccine vẫn cung cấp khả năng bảo vệ nhất định đối với biến chủng mới và liều bổ sung sẽ tăng cường khả năng này. Với biến thể Omicron xuất hiện, tỷ lệ lây nhiễm Covid-19 hàng ngày của Nam Phi có thể tăng lên gấp 3 lần, vượt ngưỡng 10.000 ca vào cuối tuần này, theo một chuyên gia dịch tễ hàng đầu của Nam Phi hôm 29 tháng 11 cảnh báo. Giáo sư Salim Abdul Karim, cố vấn chính phủ trong chiến dịch ứng phó Covid-19 còn nói rằng, mặc dù các vaccine hiện nay vẫn có hiệu quả, nhưng bệnh viện Nam Phi có thể phải chịu áp lực lớn với lượng bệnh nhân tăng vọt trong vòng 2 đến 3 tuần tới. Ông cho biết hiện vẫn chưa có dấu hiệu cảnh báo đỏ, nhưng nhấn mạnh giới chức các nước không được chủ quan. Biến chủng Omicron được ghi nhận lần đầu tiên ở Nam Phi và một số nước láng giềng hồi giữa tháng 11, sau đó lan tới các châu lục. Trong một diễn biến mới nhất, Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm 29 tháng 11 đã đưa ra cảnh báo khả năng Omicron lây lan thêm ở mức toàn cầu là rất cao. Và tùy theo tính chất của biến thể này, có thể sẽ có sự tăng vọt của Covid-19 với khả năng gây hậu quả nghiêm trọng. Theo WHO, các nước nên tăng cường giám sát và tăng tốc tiêm vaccine càng nhanh càng tốt, đặc biệt là những nhóm có nguy cơ cao. Được biết, Omicron có nhiều đột biến ở gai protein, có thể giúp biến chủng này lẫn trốn hệ miễn dịch với sức lây lan cao. Tuy nhiên, các chuyên gia vẫn đang nghiên cứu về mức độ lây nhiễm và liệu sự gia tăng ca nhiễm có liên quan đến khả năng virus phá vỡ hàng rào hệ miễn dịch hay không. Kể từ khi siêu biến thể nguy hiểm Omicron của virus SARS-CoV-2 được phát hiện ở Nam Phi, hàng loạt quốc gia trên thế giới đã gấp rút ban hành lệnh hạn chế di chuyển với người đến từ nước này để phòng chống dịch lây lan. Chán nản và bất lực là cảm giác của những du khách bị mắc kẹt tại sân bay quốc tế Johannesburg của Nam Phi sau khi hàng loạt chuyến bay bị hủy. Một hành khách đến từ Lesotho cho biết, chúng tôi không biết phải làm gì cả ngoài chờ đợi sự giúp đỡ. Tuy nhiên, hiện các hãng bay nói rằng họ không thể giúp được gì cả. Trong cuộc họp báo hôm 29 tháng 11, Bộ Y tế Nam Phi cho biết nước này đang tăng tốc chuẩn bị các cơ sở y tế để đối phó với biến thể Omicron mới. Giới chức Nam Phi cũng đang kêu gọi các nước hủy bỏ lệnh hạn chế đi lại đối với du khách đến từ nước này.
Được biết, biến thể Omicron lần đầu tiên được nhóm các nhà khoa học ở Nam Phi công bố vào hôm 24 tháng 11. Biến thể này có khả năng chống lại các phản ứng miễn dịch của cơ thể người và dễ lây lan hơn các biến thể trước đó. WHO đã phân loại Omicron là biến thể đáng lo ngại và yêu cầu các quốc gia tăng cường giám sát và giải trình tự gen virus biến thể mới này. Mới đây, các nước Mỹ Latin đã công bố những biện pháp phòng chống dịch nghiêm ngặt đối với hành khách đến từ các nước châu Phi để ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron mới trong khu vực. Từ ngày 4 tháng 12, Cuba sẽ ban hành các hạn chế đối với du khách đến từ phía Nam châu Phi. Hôm 29 tháng 11, Bộ Y tế nước này cho biết hành khách vẫn được cho phép nhập cảnh vào Cuba, nhưng phải tuân thủ nhiều biện pháp phòng ngừa, bao gồm xuất trình thẻ xanh đã tiêm chủng đầy đủ, vaccine ngừa COVID-19, kết quả 3 lần xét nghiệm PCR âm tính và thực hiện cách ly trong 7 ngày. Trong khi đó, những du khách đến từ các quốc gia châu Phi cận Sahara khác, cũng như Bỉ, Israel, Hồng Kông, Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ, chỉ cần tiến hành 2 lần xét nghiệm PCR và không phải cách ly. Được biết, chỉ mới cơ bản thoát khỏi làn sóng dịch do biến thể Delta gây ra, Cuba lại đang phải nơm nớp với Omicron dù hầu hết người dân đều đã được tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 nội địa. Những biện pháp hạn chế mới vừa được ban hành chỉ 2 tuần sau khi quốc đảo Caribe mở cửa đón du khách quốc tế để cứu vãn nền kinh tế vốn phụ thuộc vào du lịch. Còn tại Brazil, chánh văn phòng Tổng thống Jair Bolsonaro cho biết nước này sẽ đóng cửa biên giới hoàn toàn đối với du khách đến từ 6 quốc gia Nam Phi. Từ khi đại dịch bùng phát, Brazil đã ghi nhận 614.278 trường hợp tử vong, trở thành quốc gia có số người chết cao thứ 2 thế giới chỉ sau Mỹ. Trong khi đó, ở Argentina, Bộ Y tế cho biết nước này đã ban hành lệnh hoãn các chuyến bay thẳng đến châu Phi để tránh sự lây lan các ca nhiễm liên quan đến biến thể mới. Những người đã đến châu Phi trong 14 ngày qua sẽ phải cách ly trong 14 ngày, ngay cả khi được tiêm phòng đầy đủ. Kể từ tháng 12, Chile cũng tuyên bố không đón hành khách từ một số quốc gia châu Phi để phòng ngừa siêu biến thể mới. Mưa lớn và tuyết tan nhanh đã làm ngập đường phố Bilbao ở miền Bắc Tây Ban Nha từ hôm thứ Hai, khiến hàng chục ô tô nổi lên bền giữa dòng lũ. Sau khi nước sông Nervión gây ngập lên láng, thị trưởng João Maria Aburto cho biết chính quyền địa phương đã triển khai lính cứu hỏa làm việc xuyên đêm để khắc phục sự cố, bao gồm dọn dẹp cây cối ngã đổ. Nhiều vụ lở bùn cũng đã xảy ra. Trước đó vào cuối tuần, cơn bão Akhun đã khiến nhiều tuyến đường phải đóng cửa, trong khi nhiều tài xế xe tải mắc kẹt trong tuyết rơi dày ở miền Bắc Tây Ban Nha. Hình ảnh từ trên cao cho thấy các ngôi nhà và cánh đồng chìm trong nước lũ ở bang Washington của Mỹ vào ngày 28 tháng 11. Thành phố Iverson ở miền Tây Bắc là nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất, nhiều tuyến đường không thể đi được. Ở phía Canada, tỉnh British Columbia đã ban bố tình trạng khẩn cấp vào đầu tháng này sau khi hiện tượng gọi là dòng sông khí quyển làm lượng mưa của cả tháng trút xuống trong vòng 2 ngày, gây lũ lụt và lở bùn nghiêm trọng chưa từng thấy, hủy hoại nhiều tuyến đường và nhà cửa, làm gián đoạn các tuyến đường sắt quan trọng. 4 người chết và 19 người bị thương khi mưa bão tấn công trung tâm kinh tế Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm qua thứ Hai. Văn phòng thống đốc Istanbul cho biết trong số 4 nạn nhân tử vong bao gồm một người nước ngoài. Trong số những người bị thương có 3 trường hợp nguy kịch. Gió giật tới 130 km/h đã tấn công thành phố, cuốn phăng mái nhà và các biển quảng cáo ngoài trời. Thủy triều dân cũng gây ngập úng và sóng đến cao ven bờ biển Bosphorus. Hãng hàng không quốc gia Turkish Airlines đã phải hoãn nhiều chuyến bay, trong khi cảng Bosphorus cũng đã tạm ngừng chuyển hàng. Hôm 29 tháng 11, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã thể hiện sự ủng hộ của mình đối với quyền tự vệ của Israel trước các quốc gia thù địch như Iran. Trong đó, ông Johnson khẳng định Iran cần thay đổi những hành vi sai lệch như tiến hành các cuộc tấn công trên biển, tiếp tay cho các phần tử cực đoan và gây ra bất ổn trong khu vực. Vốn là kẻ thù không đội trời chung với Iran, Israel liên tục kêu gọi lãnh đạo các nước trên thế giới tiếp tục gây áp lực lên Tehran, không lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt lên nước này làm điều kiện để Iran trở lại bàn đàm phán hạt nhân tại Viên. Đồng thời, Israel cũng khuyến nghị quốc tế giám sát các hoạt động của Iran chặt chẽ hơn. Hôm 29 tháng 11, Iran và các cường quốc đã nối lại cuộc đàm phán về thỏa thuận hạt nhân Iran JCPOA trong không khí căng thẳng. Đây được xem là nỗ lực cuối cùng để ngăn chặn việc Iran chế tạo vũ khí hạt nhân. Israel đã cho rằng trong các cuộc đàm phán, Iran sẽ cố gắng thỏa thuận để được giảm nhẹ các lệnh trừng phạt, nhưng quyết không tự hạn chế tiềm năng chế tạo bom hạt nhân thông qua việc tăng tốc làm giàu uranium. Tại thủ đô Santiago của Chile, một đám cháy lớn bùng phát ở nhà xưởng chứa vật liệu xây dựng, thải ra đám mây xám đầy hóa chất độc hại vào hôm qua. Khói lửa bao trùm một khu vực phía bắc thành phố, giới chức khuyến cáo người dân cần cẩn trọng và tìm nơi trú ẩn. Sự cố khẩn cấp cũng gây ra gián đoạn giao thông và một số tuyến cao tốc cấm phương tiện lưu thông. Để phòng ngừa, nhà chức trách cũng đóng cửa trường học và một số hoạt động công cộng khác.
Đại diện Sở Cứu hỏa thành phố cho biết, do cháy ở nhà xưởng công nghiệp nên có rất nhiều hóa chất. Khói bốc lên từ đây rất độc hại, chứa các phân tử gây ảnh hưởng nghiêm trọng với sức khỏe nếu hút phải. Người đứng đầu cơ quan y tế thành phố San Diego cho biết, chúng tôi kêu gọi người dân đóng chặt cửa ra vào và cửa sổ. Khi cần ra ngoài, hãy che kín mũi và miệng. Nếu có vấn đề bệnh lý nền về hô hấp hay phụ nữ mang thai, hãy chú ý tình trạng của mình và liên lạc ngay với cơ sở y tế gần nhất. Bảo vệ sức khỏe là điều quan trọng nhất. Nhóm nhà khoa học Mỹ tạo ra robot dẫn sóng đầu tiên trên thế giới Xenobot cho biết chúng giờ đây có thể sinh sản, chỉ là cách thức khác biệt so với thực vật và động vật. Robot kỳ lạ được tạo nên từ tế bào gốc của loài ếch có móng vuốt châu Phi gọi là Xenobus levis, vì vậy chúng được đặt tên là Xenobot. Chúng có chiều rộng chưa tới 1 mm, được công bố lần đầu tiên năm 2020. Các robot trong phòng thí nghiệm cho thấy có thể di chuyển, phối hợp làm việc theo nhóm và có thể tự chữa lành. Điều kinh ngạc nhất là các nhà khoa học từ Đại học Vermont, Đại học Tufts và Đại học Harvard cho biết Xenobot có khả năng sinh sản. Thật đáng kinh ngạc, trích lời giáo sư Michael Levin từ Trung tâm Khám phá Allen thuộc Đại học Tufts cho biết. Nó làm tôi bất ngờ, loài ếch có cách sinh sản của chúng, nhưng khi bạn tách các tế bào khỏi phần còn lại của phôi và để chúng có cơ hội tìm cách thích nghi với môi trường mới, chúng không chỉ học được cách mới để di chuyển mà còn tìm ra cách sinh sản khác, giáo sư nói thêm. Ban đầu, Xenobot có hình cầu và được tạo ra từ khoảng 3.000 tế bào. Với sự trợ giúp của trí thông minh nhân tạo, các nhà nghiên cứu sau đó đã thử nghiệm hàng tỷ hình dạng cơ thể khác nhau để làm cho Xenobot sinh sản hiệu quả hơn. Cuối cùng, siêu máy tính cho kết quả các Xenobot hình chữ C có khả năng sinh sản tốt nhất. Nó có thể tìm thấy các tế bào gốc cực nhỏ trong đĩa thí nghiệm, thu thập hàng trăm tế bào này vào miệng. Vài ngày sau đó, đám tế bào này đã trở thành Xenobot mới. Đa số mọi người nghĩ robot được tạo ra từ kim loại, nhưng đó không phải, mọi thứ có thể tạo nên một con robot. Chúng là robot vì chúng hành động theo sự chi phối của con người, giáo sư George Bongat cho biết. Theo ông, nếu hiểu theo cách này, Xenobot là robot nhưng cũng là một sinh vật được tạo ra từ các tế bào ếch chưa biến đổi gen. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục Khám phá bí ẩn được phát sóng trong bản tin nóng vào lúc 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.